Mắc phải một căn bệnh kỳ lạ chỉ có thể nói thật, thậm chí có thể dự đoán tương lai. Khi Lão Bát đang xem cổ phiếu tăng nhiều nhất hôm nay là... Tôi nói ngay, bi ra đi. Quả nhiên cổ phiếu này tăng kịch trần trước khi đóng cửa. Khi tin tức trực tiếp đưa tin, Anh Quốc trong cuộc diễn tập quân sự này sẽ điều động 4 tàu sân bay hạt nhân. Tôi lại lên tiếng, 10 phút nữa sẽ có 3 chiếc nổ tung. Quả nhiên, 3 chiếc tàu sân bay của Anh trên truyền hình nổ tung. Thành đống xác vụn, bố tôi lập tức kinh ngạc. Ngay trong đêm đưa tôi cho nhà nước, con trai có khả năng này phải cống hiến cho quốc gia. Lần đầu tiên tôi mắc bệnh là lúc ôn thi cuối kỳ đại học. Hôm đó bạn cùng phòng hỏi chơi một câu. Thấy chơi ít trọng tâm quá. Không biết còn thi những nội dung gì nữa. Trang 20, trang 38, trang 61 và trang 107 cũng sẽ thi. Bạn cùng phòng tuy thắc mắc sao tôi nói chính xác vậy, nhưng vẫn ghi hết. Thi xong, bạn cùng phòng cảm động mời tôi ăn. Nếu không có những trọng tâm bạn nói, tôi chắc chắn rớt môn. Lần thứ 2 mắc bệnh là lúc tham gia văn nghệ trường. Giáo viên than phiền, tiết mục múa này khó quá. Trước buổi diễn văn nghệ không thể nào hoàn thành. Buổi diễn sẽ hoãn vì bão. Kết quả hôm sau buổi diễn thật sự hoãn vì bão. Mọi người hỏi tôi sao lại chuẩn thế. Lần thứ 3 là học kỳ cuối năm 3. Trường bảo chúng tôi liên hệ doanh nghiệp chuẩn bị thực tập. Một đàn chị đến lớp tôi giới thiệu. Đến công ty chị đi. Bao ăn bao ở. Lương tháng hơn chục nghìn. Họ liên quan đến đa cấp. Đàn chị lập tức tức giận xấu hổ. Trước khi đi còn dọa đánh tôi. Nhưng không lâu sau, công ty họ bị giải tán vì đa cấp. Từ đó danh tiếng của tôi lan truyền khắp trường. Mọi người gọi tôi là nhà tiên tri. Nhưng tôi cũng rất khổ. Vì ngày đầu thực tập tôi đã đắc tội sếp. Nhưng sếp để khích lệ tinh thần đã họp chúng tôi lại. Yên tâm, có tôi dẫn dắt các cậu. Nửa năm tới nhất định nhóm ta đạt doanh số đầu tiên. Tôi nói ngay, thành tích cá nhân của anh đã đứng bét 10 tháng rồi. Cả văn phòng lập tức rơi vào im lặng chết chóc. Sếp mặt xám xịt. Đành giải tán cuộc họp. Đồng nghiệp rất phục tôi. Quả là mới sinh nghé không sợ hổ. Xem ra mấy bạn thế hệ 2000 chấn chỉnh công việc thật không đùa được. Còn tôi thì muốn khóc. Chắc không ảnh hưởng lấy giấy chứng nhận thực tập chứ. Không ngờ, đắc tội sếp nhỏ đã đành. Chiều tôi lại đắc tội luôn ông chủ. Lúc đó ông chủ mời toàn bộ nhân viên uống cà phê. Mọi người làm việc vất vả rồi. Uống ly cà phê thư giãn nhé. Đồng nghiệp bắt đầu nịnh bợ. Chỉ có tôi phàn nàn. Uống cà phê thư giãn gì chứ? Muốn chúng tôi thật sự thư giãn thì tổ chức đi du lịch tập thể. Tôi ngớ người ra. Mồm tôi tự nói mà. Ông chủ quay sang nhìn tôi. Không vấn đề gì, xong dự án này sẽ dẫn mọi người đi chơi. Tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chạy nhanh về chỗ ngồi. Đồng nghiệp càng phục tôi hơn, làm công bao năm. Lần đầu thấy người như cậu. Cậu đúng là phúc của chúng tôi. Tôi buồn muốn khóc. Miệng này không kiểm soát được. Về nhà, tôi ngồi thử trên sofa. Bố thấy vậy hỏi tôi. Con à, công việc không thuận lợi à? Sao trông con không vui vậy? Bố cũng đâu có vui. Bố thở dài. Cổ phiếu bố mua lại rớt giá. Không biết ngày mai cổ phiếu nào tăng mạnh nhất. Không ngờ bố vừa dứt lời. Tôi tự động nói, bi ra đi. Bố kinh ngạc. Sao con biết? Tôi đành kể tình trạng của mình. Kể cả mấy chuyện cười ở công ty mấy ngày qua. Bố nghe xong, cười sắp chết. Tuy không tin lắm, nhưng vẫn nghe, mua cổ phiếu bi ra đi. Quả nhiên hôm sau cổ phiếu này tăng kịch trần. Bố lấy lại danh dự cổ đông kỳ cựu. Không ngớt lời khen tôi. Đến tối, tin tức đưa tin, Anh Quốc trong cuộc diễn tập quân sự này sẽ điều động 4 tàu sân bay hạt nhân. Tôi lại không kiểm soát được. 10 phút nữa sẽ có 3 chiếc nổ tung. Ngay sau đó, trên TV xuất hiện một đám mây hình nấm khổng lồ. 3 tàu sân bay của anh nổ tung ngay tại chỗ. Bố ngạc nhiên. Con à, căn bệnh chỉ nói thật của con là thật sao? Đúng rồi, con đã kiểm chứng nhiều lần. Chắc chắn chuẩn không cần chỉnh. Thế là gia đình tôi họp khẩn. Bố mẹ bảo tôi có khả năng này. Đi làm thuê thì quá phí. Phải cống hiến cho quốc gia. Bố tôi nhanh chóng giới thiệu tôi với bạn học cũ.
Phó Bộ trưởng Trần của thành phố. Tất nhiên ông ấy không tin tôi có bệnh này. Trên đời thật có bệnh như vậy à? Ông Trần, câu này ông hỏi nhiều lần rồi. Phó Bộ trưởng Trần gật đầu, không nói gì nữa, cúi đầu trầm ngâm. Rõ ràng căn bệnh của tôi đã gây sốc cho ông. Một lúc sau, tôi chủ động phá vỡ sự im lặng. Thưa ông Trần, tôi biết bệnh này rất kỳ lạ. Nhưng nó là thật. Phó Bộ trưởng Trần, tôi phải kiểm chứng. Cứ kiểm chứng đi. Sau đó, Phó Bộ trưởng Trần hỏi tôi có mấy anh chị em. Tôi lại mở miệng. Tính cả mất sớm, tổng cộng 5 người. Ông là con thứ hai. Trước ông, có chị mất lúc chưa sinh. Một em trai, 2 em gái. Lần lượt là giám đốc ngân hàng, giáo sư đại học và giám đốc công ty tư nhân. Nghe tôi nói xong, Phó Bộ trưởng Trần kinh ngạc. Hoàn toàn giống tình hình gia đình ông ấy. Một lúc sau, Phó Bộ trưởng Trần lại hỏi, cậu học xem bói à? Tôi hơi bất lực, nhưng vẫn kiên định trả lời. Ông Trần, tôi sinh ra trong thời đại mới, lớn lên dưới lá cờ Tổ quốc, không mê tín. Nếu ông không tin có thể hỏi thêm vài câu. Kiểm chứng đi. Phó Bộ trưởng Trần gật đầu. Trước khi tốt nghiệp đại học tôi học bao nhiêu trường? 3 trường tiểu học, 1 trường cấp 2, 2 trường cấp 3, 1 đại học. Đi làm rồi còn học bồi dưỡng 1 năm tại một đại học khác. Hoàn toàn chính xác. Ánh mắt ông ấy thêm chút tin tưởng. Tối qua trước khi ngủ, tôi làm gì cuối cùng? Lau kính, lúc 10 giờ 3 phút tối. Ánh mắt Phó Bộ trưởng Trần càng tin tưởng. Tôi đề nghị, ông Trần cũng có thể hỏi về tương lai. Ví dụ vài phút nữa. Phó Bộ trưởng Trần nghĩ rồi hỏi. Tài liệu tiếp theo tôi sẽ nhận là gì? Tài liệu về bổ nhiệm giám đốc nhân sự quận Phúc An. Rõ ràng, Phó Bộ trưởng Trần cũng không biết tài liệu nào. Sau đó ông hỏi thêm vài câu. 20 phút nữa CCTV sẽ phát tin gì? Anh Quốc trong cuộc họp đang diễn ra. Đã xác định chuyện gì? Bố cậu 1 tiếng nữa làm gì? Miệng tôi trả lời từng câu. Và trong thời gian tiếp theo, trả lời đều đúng. Phó Bộ trưởng Trần lập tức gọi điện, khen bố tôi không ngớt lời. Khen bố sinh được đứa con tốt. Cúp máy xong, Phó Bộ trưởng Trần ra ngoài, để tôi một mình tận hưởng niềm vui thành công. Chưa được bao lâu, Phó Bộ trưởng Trần dẫn một cô gái trẻ vào. Ban, giới thiệu với cậu. Cô ấy tên Lưu Như Yên. Sau này cậu theo cô ấy. Lưu Như Yên cười với tôi. Đồng nghiệp mới, chào mừng cậu. Tôi cũng cười đáp lại. Cảm ơn, tôi nhanh chóng vào làm chính thức. Dù là thực tập sinh, nhưng vẫn là thành viên phục vụ nhân dân. Hôm đó tôi vừa bước vào văn phòng. Lưu Như Yên gọi tôi lại. Chào buổi sáng, đồng chí. Nhìn cô gái xinh đẹp. Tôi hơi say đắm. Chào buổi sáng, cậu chưa ăn sáng nhỉ? Tôi dẫn cậu đến căng tin cơ quan. Trên đường đến căng tin với Lưu Như Yên, cô ấy giới thiệu chi tiết từng nơi ở đây. Ăn xong tôi theo cô ấy về văn phòng. Nhìn anh lính mặc đồng phục ở cửa. Trời, còn có vệ sĩ cho cậu. Lưu Như Yên lắc đầu. Là cho cậu đây. Tôi sửng sốt. Mới vào làm ngày đầu mà có vệ sĩ sao? Cậu đừng áp lực. Là bộ trưởng dặn đấy. Lát nữa cậu còn gặp bộ trưởng nữa. Tôi mới thấy nhẹ nhõm. 11 giờ. Tôi cùng Lưu Như Yên đến văn phòng bộ trưởng. Bộ trưởng rất thân thiện. Đồng chí, ngồi đi. Tôi như con rối được điều khiển. Ngồi trên sofa theo chỉ thị của bộ trưởng. Ông ấy hỏi tôi vài câu. Tương tự Phó Bộ trưởng Trần hỏi. Khi xác nhận khả năng của tôi là thật, bộ trưởng cuối cùng hết nghi ngờ. Tôi cũng giành được niềm tin của tổ chức. Sau nửa tháng nữa, hầu như ngày nào tôi cũng thảnh thơi. Tôi hỏi Lưu Như Yên. Thật sự không có việc gì cho tôi làm à? Tôi rảnh rỗi quá. Chưa tới lượt cậu ra tay. Cứ chơi đi. Có việc nhất định gọi cậu. Vài ngày sau, cuối cùng đến lượt tôi. Trong một tòa nhà thương mại ở quận Phúc An, có kẻ xấu bắt giữ con tin. Còn đặt thuốc nổ trong tòa nhà. Tình hình rất nguy cấp. Chuyên gia đàm phán thất bại. Cảnh sát không dám hành động. Sợ kẻ xấu giết con tin. Người phụ trách địa phương lo đến vã mồ hôi. Tôi và Lưu Như Yên đến hiện trường. Người phụ trách thấy chúng tôi thì ngạc nhiên. Chỉ có 2 người à? Chuyên gia từ trên phái xuống đâu? Tôi cười. Chuyên gia là tôi đây. Nói xong tôi bước vào tòa nhà.